xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một món ăn nữa, cũng rất là hao cơm nha, và công thức cũng rất là đơn giản luôn. Đặc biệt là món ăn này rất quen thuộc đối với người miền Tây, và mình nghĩ là cũng có rất nhiều bạn cũng sẽ yêu thích món ăn này. Đó là món ba khía trộn tỏi ớt. Một món ăn có cái vị ngọt ngọt, mặn mặn, chua chua, cay cay. Wow, ăn với cơm trắng thì không có gì bằng luôn các bạn ơi. Rồi để làm được món ba khía trộn tỏi ớt thì các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm. Ở đây mình có chuẩn bị là 400g ba khía. Thường thì ba khía khi mà mình mua ở ngoài chợ thì các cô sẽ muối sẵn, vì vậy cho nên nó rất là mặn luôn. Cho nên là khi mua về thì mình phải biết cách sơ chế thì món ăn này mình mới ăn ngon được. Rồi ở đây mình có chuẩn bị thêm tỏi nè, ớt sừng, ớt hiểm và chanh, cũng như đường và bột ngọt. Về cái độ mà cay á thì bạn nào mà ăn cay giỏi thì các bạn sử dụng hoàn toàn từ ớt hiểm. Còn mà ăn cay cũng bình thường như mình á, thì các bạn thay thế bằng ớt sừng như thế này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món ba khía trộn tỏi ớt này nhé. Rồi đầu tiên á, thì mình sẽ đi sơ chế ba khía nha các bạn. Bây giờ mình ngâm ba khía trong nước sôi để cho ba khía nó hết mặn, nó bớt mặn đi, cũng như là nó loại bỏ cái mùi khai. Thường thì ba khía mình mua sẵn ngoài chợ nó sẽ có cái mùi khai khó chịu lắm. Còn lý do tại sao thì mình cũng không rành. Rồi bây giờ mình ngâm ở đây đi khoảng chừng 20 phút. Rồi tiếp đến chúng ta đi chuẩn bị hỗn hợp tỏi ớt. Bây giờ thì mình cho đường vào trước ha. Mình cho vào đây là 2 muỗng canh vung đường. Do là ba khía nó mặn á các bạn ơi, cho nên là mình phải cho đường như thế này nè. Đó, 2 muỗng. Sau đó thì mình sẽ cho tỏi vào mình giã. Mình giã chung với đường á thì nó sẽ không có bị văng. Rồi khi tỏi đã bắt đầu hơi nát nát như thế này thì mình cắt ớt vào mình giã chung luôn. Rồi cho thêm 2 trái ớt hiểm. Rồi tiếp tục mình giã nha các bạn. Được rồi ha các bạn ơi. Rồi bây giờ mình đi cắt chanh nha. Rồi cho vào đây một tí ti bột ngọt, khoảng 3 ngón tay chụm lại. Nếu mà các bạn không thích bột ngọt hoặc dị ứng với bột ngọt thì các bạn không cần cho vào nha. Rồi bây giờ mình sẽ vắt chanh vào. Về độ chua thì tùy theo sở thích của các bạn, ít hay nhiều là tùy nha. Nếu thích chua nhiều thì các bạn cho nhiều chanh. Các bạn vắt chanh các bạn nhớ là mình vắt xuống như thế này, các bạn đừng có xe cái vỏ chanh, nó sẽ khiến cho cái món ăn của mình nó bị đắng. Rồi bây giờ các bạn khuấy đều lên cho đường nó tan. Ngửi cái mùi chanh mà ứa nước miếng không các bạn ạ. Rồi quay trở lại với ba khía mình ngâm ở trong nước sôi được khoảng 20 phút rồi. Bây giờ thì mình đi rửa qua với khoảng 2-3 lần nước nha. Mình rửa kỹ qua nước như vậy để cho cái ba khía này nè nó hết mặn luôn và nó hết cái mùi khó chịu. Rồi ở đây là mình đã sơ chế xong hết ba khía các bạn. Bây giờ mình làm thử cho các bạn xem nha. Mình bóc vỏ cái mang này. Đó. Rồi mình bỏ luôn cả cái mắt và phổi của ba khía. Rồi sau đó mình bẻ đôi. Mình rửa qua với nước cho nó sạch. Rồi ba khía mình đã sơ chế sạch rồi ha. Cho hỗn hợp tỏi ớt, chanh, đường vào. Cho thêm vào đây một ít rau răm mình cắt nhuyễn. Về rau răm thì tùy sở thích nha, có thể cho hoặc không cho. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng trộn đều lên.
Thường thì mình sẽ ướp trong khoảng thời gian là 20 phút, ít nhất là 20 phút để cho ba khía nó ngấm gia vị. Mình ăn với cơm sẽ rất là ngon, đặc biệt là cơm trắng đó các bạn ơi. Thơm quá thơm. Đó, trộn như thế này thôi. Bắt mắt chưa? Món này á, ăn không quen thì không ăn được, nhưng mà khi mà đã ăn được rồi, ăn quen rồi thì phải nói là ghiền luôn. Thì ở đây mình mới cho thêm một ít ớt sừng mình sắc sợi, cũng như là vài lát chanh mình cắt từng miếng vuông như thế này, để cho món ăn của mình nó thêm hấp dẫn hơn, cũng như là nó tăng thêm cái vị chua một chút nữa. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với cách làm món ba khía trộn tỏi ớt này nhé. Rất là đưa cơm luôn đó các bạn. Các bạn hãy thử làm đi nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn thành công. Đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Hẹn gặp lại. Bye bye.